Sân bay gì cơ? Làm thử kìa. Mày luôn. Ra đây luôn. Cho dí vào. Còn có dao này. Thì Cái gì? Đây là bao nhiêu tiền? 60.000. 60.000 một lon. Đi không? Không. Cái ảnh đi pass quay kiểu đang ngồi sò xuống đây lồng Tầm 1. Eo ơi. 23 nhá. 23. Không bao đu này à? Almond. Almond croissant. Yeah. What? 28. Cái bên này có nước ngon hơn cái này không? Cái này không có ngọt luôn, cái này rất là ngon luôn. Nó kiểu Xé thôi mà. kiểu dai ấy. Quá mệt. Thôi. Anh ơi bạn cỡ khác thôi mà lại ảnh ở đây đi vậy. Thằng đó là
mình. Tít. Nó cũng như bao chỗ khác vậy. Hàn Quốc nó chụp lâu ấy. Trời, vụ mưa to đùng, vụ mây đây. Ở sao? Em còn rất là Then 83. Yes. Okay, so later you need to reach. Không có bóng người vậy. Ghê vậy. nó xuống thật chứ. Sorry. No. Can. Okay.
Balsamic powder. Ngon không? Em mưa to kinh khủng luôn. Đấy để Phi đấy phía trước. Ý là đứng sát đèn đỏ xong rồi để Phi cho nhanh đấy, thấy chưa? Thấy chưa? 这个是间呢